Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ mời các bạn cùng thưởng thức cái món chè khoai môn bột bán nha. Dẻo ngon đậm đà nè, béo ngậy nước cốt dừa luôn. Những cái viên khoai môn thì nó dẻo dẻo mà nó không có bị nát, kết hợp với khoai lang nữa. Đầy đủ màu sắc tự nhiên, ăn vừa ngon mà vừa hấp dẫn nữa, bắt mắt. Chè này thì các bạn ăn nóng hay là mình thêm đá lạnh gì ăn cũng hấp dẫn luôn. Đặc biệt thì ăn nóng nó béo ngậy luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món chè ngon này nha. Ở đây mình có dụng củ khoai lang. Khoai lang này mình dùng khoai lang Nhật cho nó ngọt và nó không có bị nát. Các bạn sẽ cắt khoanh ra. Xong rồi mình cắt lại cho nó nhỏ nhỏ nha. Sắc hình vuông vuông á. Những cái viên nó sẽ đều nhau chút nữa mình ra cái chén chè nó ngon, nó đều. Xong rồi một phần là mình để nguyên đem đi nấu. Bên đây là khoai môn mình dùng nửa củ ha. Khoai môn này thì cái phần ở rìa ở bên ngoài vậy nè, các bạn sẽ cho nguyên vô mình nấu một chút nữa mình tán mịn làm viên trân châu. Còn ở trong chính giữa thì một chút nữa mình sẽ sắc hạt lựu. Rồi cho chung vô khoai lang nè, khoai lang và khoai môn các bạn sẽ đem đi luộc hai phần này. Khoai này thì mình luộc 15 phút nha là nó chín. Thời gian này thì các bạn đi sắc hạt lựu cái phần khoai môn. Mình sắc ra hình vuông giống như là khoai lang vậy đó cho nó đều. Làm cái kiểu này thì các bạn ăn ở nhà hoặc là mình đãi khách gì cũng ngon luôn nha. Nó đều và nó đẹp mắt. Đây, đều rồi nè. Có gân gân nhìn cũng đẹp nữa. Hai phần mình đã làm xong. Rồi bây giờ để qua một bên ha. Quay trở lại cái nồi luộc khoai lang và khoai môn hồi nãy nè. Bây giờ nó chín rồi đó. Các bạn thấy nó bung nó nở ra vậy là nó chín rồi nè. Vớt lên hết luôn ha. Cho nó ráo nước rồi mình cho vô trong cái thau. Để vô hết vô. Rồi cái nước còn sôi các bạn sẽ cho khoai lang vô mình luộc. Mình luộc 5 phút là được. Rồi bây giờ cái này còn nóng nè. Các bạn sẽ chia ra làm hai phần để mình tán nha. Trong lúc nó còn nóng thì mình làm nó dễ lắm. Nó sẽ mịn nhanh. Để một chút nó nguội nó cứng. Khoai lang cho ra riêng. Rồi tán liền ha. Tán cho nó mịn ra. Cái phần khoai Nhật này thì nó không có bị xơ. Hoặc là các bạn tùy thích nha. Muốn chọn nào cũng được. Khoai môn mình cũng tán mịn luôn. Nó còn nóng thì nó dễ ẹt làm chút xíu là nó mịn và nó dẻo bột ngon nữa. Quay trở lại khoai lang, mình luộc 5 phút thôi ha, vớt lên. Rồi cho vô trong cái thau. Cái phần này thì chút mình phủ bột áo Tiếp theo mình cho khoai môn vô mình luộc nè, cũng 5 phút nữa. Phần bột mình chuẩn bị ở đây là bột nếp ha. Còn bên đây là bột năng để làm bột áo, viên trân châu khoai nửa lít nước cốt dừa. Tiếp theo là lá dứa, muối. Bên đây là bột bán mình dùng 2 muỗng canh ngâm nước trước cho nó nở. Nửa chén đường cát. Rồi vớt cái phần khoai môn lên, luộc 5 phút thôi cho nó hơi mềm mềm vậy đó. Rồi các bạn cho chung vô luôn. Quay qua đây cái phần khoai môn mình tán mịn, mình sẽ cho bột nếp vô để chút nữa mình làm cái viên ỉ trộn đều lên nha. Những cái viên ỉ tròn khoai môn nó dẻo dẻo kết hợp với bột nếp nữa nó ngon lắm. Trộn đều xong thì ở đây mình có sẵn nước lá cẩm nên là mình cho vô. Còn nếu các bạn không có nước lá cẩm thì mình dùng nước lọc bình thường hoặc là nước ấm ấm hoặc là nước cốt dừa nha, nhưng mà mình nấu lên cho nó ấm ấm. Khi nó ấm ấm nó nóng thì mình trộn vào bột nếp chút nữa mình vo viên nó không có bị chảy, còn nó nguội thì sợ nó bị chảy. Trộn đều xong thì bây giờ mình bắt đầu mình nhồi nha. Cái phần bột của mình vậy là nó vừa nè. Cứ cho nước vô từ từ thôi nhồi cho nó mịn dẻo lại. Nếu mà lỡ các bạn cho nước hơi nhiều thì mình thêm chút bột nếp. Rồi bây giờ đậy lại để qua một bên. Tiếp theo là cái phần khoai lang, mình cũng cho bột nếp vô luôn ha. Và bột nếp thì các bạn kết hợp với khoai nó dẻo, để nguội nó cũng không có bị cứng. Cái phần này thì mình cho cái nước luộc khoai hồi nãy nè, vẫn còn ấm nóng nha, đừng có để nguội.
Các bạn cũng trộn đều, mình cho vô từ từ rồi cái mình nhồi Mình nhồi cho nó dẻo hai phần xong thì để qua một bên hết. Quay trở lại cái phần hạt lựu này thì bây giờ các bạn cho bột năng để mình làm bột áo, nó sẽ có cái độ dai dai ngon. Trộn đều xong, bây giờ mình phủ đều hết rồi nè. Các bạn sẽ lượt nó lại, cái phần bột mà nó còn dư á, thì mình cho nó rớt xuống để chút nữa mình cho vô mình luộc á, cái viên bột của mình nó gọn gàng. Quay trở lại hai loại khoai để về làm viên ỉ, mình có dùng thêm đậu phộng nữa. Nếu các bạn không có đậu phộng thì khỏi cho ha, đậu phộng này rang sẵn á, để vào chính giữa mình làm cái nhân á, chút nữa ăn vô á, nó giòn giòn ngon. Vo cho nó tròn từng viên rồi để qua một bên. Nhớ phủ thêm cái lớp bột ha, cho cái viên ỉ này nó không có bị dính. Mình cứ làm lần lượt cho đến hết ha, hai loại nè, khoai lang và khoai môn. Rồi cho vô cái phần thau bột năng hồi nãy á. Mình làm xong hết rồi nè. Mỗi một lần á, các bạn vo ra thì nhớ phủ thêm bột để thôi làm nó bị dính chùm, chút nữa mình lấy ra nó khó lắm. Còn mình phủ sẵn vậy nè, chút nữa nó rời ra mình luộc nó dễ. Cho bột bán vô trong nước, mình luộc cái phần bột bán này trước ha. Bột bán bây giờ nó sôi lên này nè, mình ngâm trước á, thì mình luộc nó nhanh lắm, nấu 5 phút là nó trong rồi. Rồi cho cái phần viên bột ỉ vô. Cái nước này thì mình dùng khoảng 1 lít nước á. Các bạn sẽ đẩy sơ nó cái ha, tùy theo cái lượng khoai mà các bạn ăn nhiều hay ít á. Mình đẩy nhẹ nhẹ thì nước nó cũng hơi đặc sệt chứ đừng có quá lỏng, tại vì chút mình còn chừa hao mình cho nước cốt dừa nữa. Cho vô từng phần, khuấy đều và khuấy nhẹ nhẹ thôi ha, không thôi nó bị bể ra đó. Cho lá dứa vô cho nó thơm ha, nó sẽ hơi sệt sệt. Còn nếu mà thích ăn lỏng thì cứ cho nước nhiều. Bây giờ mình cho tiếp nước cốt dừa vô nè. Nước cốt này là nước cốt ép nguyên chất luôn, thì mình ép ra từ 2 trái dừa luôn á, cho nó béo cái nồi chè. Hoặc là các bạn dùng nước cốt dừa lon cũng được, pha thêm chút nước cho nó loãng bớt. Khuấy đều xong thì bây giờ cho nó sôi bùng lên trở lại. Các nguyên liệu của mình nó đã chín sẵn rồi đó, cho nó sôi lên nữa là mình cho đường vô thêm muối nữa nè. Rồi đảo đều cho đường nó tan ra, thì đường nó tan ra làm chè của mình nó cũng lỏng bớt ra nữa. Các bạn cứ khuấy nhẹ nhẹ vậy nè, nó sôi lên nữa được rồi ha. Rồi bây giờ tắt bếp, không cần phải nấu lâu quá đâu. Chè vừa ngon vừa dẻo nè, sệt, cùng với màu tự nhiên bắt mắt nữa, màu tím khoai môn và màu của khoai lang, kết hợp thêm hai loại trân châu, khoai lang và khoai môn. Mình làm đơn giản mà nó dai ngon. Sẽ múc ra từng chén. Ăn nóng thì nó không được ngon bằng ăn nguội, để nó nguội hơn chút xíu thì nó tăng thêm cái độ béo. Hoặc là các bạn thích ăn với đá lạnh thì mình nấu sệt sệt vậy nè, mình cho thêm một ít đá lạnh với đậu phộng rang lên, ăn cũng rất là hấp dẫn luôn. Nếu mà thích béo nhiều thì mình ăn vậy, không cần nước đá lạnh. Còn mà các bạn thích nó lạnh lạnh mà nó nhạt hơn thì mình thêm nước đá đi, cái giờ độ ngọt nó sẽ giảm lại, mình ăn nó không có bị ngán. Vậy là mình đã làm xong rồi ha. Chỉ với nửa củ khoai môn, một củ khoai lang mà ra được một nồi chè, chút xíu bột bán nữa. Chè đơn giản nhưng mà ăn cực kỳ ngon. Nếu mà thích cho nó đậm đà hơn nữa thì các bạn cũng có thể thêm một ít dừa sợi mình cho vô cùng, trộn đều lên ăn nó giòn giòn và nó béo hơn. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Và nếu như có yêu cầu thêm món gì thì để phần bình luận bên dưới các bạn nha.